Today quickly became very full on as 1 hour after finishing the session with my group, the computer shop called me to inform me about how they had managed to fix my laptop. I was elated and I was dashing back to the shop to retrieve my device. Ok, xin chào mọi người. Hôm nay mình sẽ cùng nhau thảo luận một chút về chủ đề being busy ở trong IELTS speaking, và mình rất là hy vọng là cái video này của mình có thể giúp ích cho các bạn một phần trong quá trình mình chuẩn bị cho kỳ thi IELTS. Chủ đề bận rộn nó là một cái chủ đề xuất hiện trong cả IELTS speaking part 1, 2 and 3. Và mình rất là hy vọng là với cái video này nó sẽ đóng góp một phần nào đó, một cái bài tham khảo để các bạn có thể lấy một vài cái từ vựng hay chúng ta giúp ích cho bản thân mình nhé. Ok, now let's get started. Ok, và bây giờ mình sẽ giới thiệu một vài các cái cấu trúc mà chúng ta có thể bỏ túi, tức là put them under your belt, đúng không ạ? Put them under your belt là mình dắt ở thắt lưng, đúng không ạ? Giống Batman để mình dùng sau này. Thì đầu tiên là chúng ta có cấu trúc là to be swamped with something, tức là bị nhấn chìm trong một cái gì đó. Swamped đó là một cái bãi lầy, đó là một cái vũng lầy. Nó có một cái từ nữa, đó là từ mire, nó cũng là một cái vũng lầy. Đấy, nhưng mà hai loại vũng lầy này nó khác nhau. Thì các bạn cứ hiểu nó là cái vũng lầy là được. Thì nó quan trọng nó là cái hình ảnh của nó thôi. Thì khi mà chúng ta có từ vũng lầy như thế này thì mình có thể hình dung được là nó được sử dụng như thế nào, đúng không? Tức là khi mà mình bị swamped with something thì tức là cái đấy nó nhấn chìm mình, cái something đấy nó nhấn chìm mình, đúng không ạ? Các bạn hãy tưởng tượng là cái something đấy nó là một cái là work đi, công việc đi cho nó chung chung, work, đúng không? Còn ở đây thì chúng ta có bản thân mình này. Mình thì đang bị rơi tự do xuống cái vũng lầy này, nó nhấn chìm mình, đúng không ạ? Đây là you đó, đúng không? Và mình rơi tự do xuống. Ok, và thế là mình đã xong một cái phần hình ảnh để mình có thể nhớ được cụm này. Khi mà chúng ta nói là I'm swamped with something thì nghĩa là gì? Em đang bị nhấn chìm bởi một cái gì đó. Mình cùng nhau đi các cái ví dụ nhé. I'm swamped with work at the moment. Mình bị nhấn chìm trong công việc ngay bây giờ. The department was swamped with job applications. Cái phòng ban này đã bị nhấn chìm dưới rất là nhiều các cái đơn xin việc. Các bạn chú ý là mình dịch cái từ with thành dưới để cho nó phù hợp với tiếng Việt. Còn with thì thường chúng ta sẽ dịch ra tiếng Việt sẽ là với, đúng không? Và với cụm thứ hai mình có là to be overwhelmed with or by something, tức là mình bị quá tải bởi một cái gì đó. Mình cùng nhau xem một vài các cái ví dụ nhé. Doctors' offices would be overwhelmed with phone calls. Các cái văn phòng của những cái người bác sĩ sẽ bị quá tải bởi những cái cuộc gọi điện thoại. We were overwhelmed by a high volume of workload, tức là chúng tôi đã bị quá tải bởi một cái khối lượng công việc rất là lớn, đúng không? Thì đây là một từ rất là hay, đúng không ạ? Mình bị quá tải bởi một cái gì đó. Overwhelmed by something. Okay, right. Now let's move on to structure number 3. Alright, và cuối cùng thì mình sẽ cùng nhau đến với một cấu trúc cuối. Cấu trúc cuối này là mình cân đối cái gì và cái gì đó. Thì nó xuất phát từ juggle. Juggle nó có nghĩa là mình tung hứng, đúng không? Khi mà các bạn tung hứng thì các bạn sẽ phải giữ rất là nhiều các cái vật ở trên không trung bằng hai tay. Ví dụ như là 3 vật thì cái vật này lên thì vật thứ hai, cái vật thứ nhất được ném lên thì vật thứ hai là cầm ở tay này, sau đó ném lên thì vật thứ nhất rơi xuống. Tức là mình giữ rất là nhiều thứ di chuyển trong cùng một lúc. Thì với cái nghĩa đó, với cái nghĩa bóng của nó thì nó nghĩa là mình sẽ làm thế nào đấy mà mình cân đối thời gian, sức lực của mình để mình giữ cho rất là nhiều các cái thứ, các cái hoạt động trong cuộc sống của mình nó diễn ra một cách hài hòa, đúng không ạ? Thì đấy nó gọi là juggle. Mình cùng nhau xem một vài các ví dụ nhé. Many parents find it hard to juggle children and a career. Tức là rất là nhiều các cái phụ huynh thì cảm thấy khó khăn khi mà phải cân đối giữa các con của họ và một cái công việc. Các bạn chú ý là mình vừa nói là cân đối giữa các con của họ
và một cái công việc. Thì trong tiếng Việt chúng ta có dùng giữa, thế nhưng mà tiếng Anh thì không. Tiếng Anh là luôn juggle children and the career. Các bạn chú ý nhé, không có juggle between đâu. Juggling my studies and repairing my computer is extremely tiring. Tức là cái việc mà cân đối giữa việc học và sửa cái máy tính của tôi thì rất là mệt mỏi. Ok. Và đó là ba cấu trúc mà chúng ta đi qua ngày hôm nay. Thì bây giờ mình sẽ cùng nhau move on sang một phần khác, và trong phần này thì mình sẽ thử thực hành dùng các cấu trúc này nhé. Và cuối cùng thì mình sẽ có một cái phần bài tập nho nhỏ để chúng ta có thể thứ nhất là tập luyện về phát âm của nó. Cái thứ hai là mình thử đưa những cấu trúc này vào sử dụng. Ok. Thì đầu tiên nào, mời các bạn đọc cùng mình nhé. I am or was swamped with. Các bạn hãy điền một danh từ nào đó sau chữ with nhé. Ok. Tiếp tục nào. I am or was overwhelmed by. Ok. Và cuối cùng nào. I always try to juggle something and other responsibilities. I always try to juggle something and other responsibilities. Juggle. Okay, so we have, for example, I am swamped with work. I'm overwhelmed by my studies. I always try to juggle children and other responsibilities. Okay, that's it for the vocabulary needed for today. Ok, và với những từ vựng mà chúng ta đã học thì bây giờ mình sẽ làm một cái phần bài nói để cho chúng ta có thể đưa những cái từ vựng mà mình đã học và sử dụng. Okay, so I would like to start off by saying that I've gone through many times when I had a hectic schedule. However, if I had to choose one to talk about today, then it would definitely be the time when I was juggling my studies and fixing my laptop. So it all happened 5 years ago when I was in my senior year at a fairly reputable university. And if you know about the workload of a university student, you know that it's not something to be taken lightly. And I was swamped with work. I was dedicating all of my time and energy to a very important and impactful dissertation that was bound to be turned in just 2 days after the time of the story. So, being overwhelmed with a high volume of work, I was under great stress and pressure. However, just to make matters worse, my computers all of a sudden decided that it was a very good time to just break down. You know, at first the screen started flickering and the computer started stuttering, and after a point it just completely shut itself down. I was bewildered and very concerned about the situation, and I decided that the best move to make back then was just to wait until tomorrow to bring it in for repair. So the next morning, I drove swiftly to a local repair, a computer shop to be more precise, to be more accurate. And I was asking them about the possible cause of this problem, and they told me that they didn't know yet, and it would take around 2 to 3 or 4 hours just to fix the laptop, to identify the problem and fix it. So I made sure that I was gonna make a very good use of the time in between by dashing back to my university to discuss the project with my group. And so after I finished everything with my teammates, the repairer called me to inform me that my laptop was ready. So I never did think that the laptop took a much shorter time than the time expected for it to get fixed. And so I drove back again to the institution to retrieve the device. So as you can see, I was running back and forth between the two establishments
while also working on my project. It was one of the most demanding and trying times for me. And yeah, so I just gonna end the story here. So as you can see, I was running back and forth between my university and the computer shop while also working on my dissertation. So it was a time full of activity for me, and I think that's it.